Video này sẽ tiết lộ một hành động mà có thể khiến bạn trở thành một người bị ghét trong phòng gym. Đó chính là thả tạ. Âm thanh chói tai khi thả tạ mạnh trong phòng gym. Nó tiết lộ rất nhiều về ý thức và sự tôn trọng đối với những người xung quanh. Nhưng vì sao một số người tập gym lại không biết điều này hoặc cố tình làm điều này? Hơi bất lịch sự so với những người xung quanh. Đúng rồi, người ta bị phân tâm. Thôi thiếu tôn trọng bạn tập. Thả tạ để chứng minh tập nặng hay một hành động kém văn minh nơi công cộng. Đây là một vấn đề được đem ra tranh luận rất nhiều trong cộng đồng gymmer. Nên trong video này, ekip chúng mình sẽ thực hiện việc thả tạ ở hai phân khúc phòng gym khác nhau, gồm một phòng private gym và một phòng commercial gym, để xem mức độ ảnh hưởng trong không gian hai loại phòng này sẽ như thế nào. Và chúng mình sẽ thử hỏi cảm nghĩ của những gymmer xung quanh để xem phản ứng của họ. Để khách quan hơn thì chúng mình sẽ làm một việc chưa từng có tiền lệ trước đây. Ekip sẽ đo âm thanh của các lần thả tạ để xem nó ảnh hưởng thế nào đến cơ thể chúng ta. Nếu bạn nghĩ việc thả tạ là bình thường thì những thông tin trong video này có thể sẽ khiến bạn phải suy nghĩ lại. Hello chị. Hello. Phòng dễ thương quá ha. Yeah. Em ước gì em cũng có một cái phòng như vậy. Năm sao vậy? Biết làm sao? Năm sao hả? Em đang biết chị với vai trò là một chủ của một cái phòng gym private này. Theo chị Phượng á, thì tại sao khách hàng ở phòng gym private với phòng gym thương mại bình thường nó lại khác nhau? Những bạn mà private thì họ sẽ thích một cái gì đó nó cá nhân, riêng tư hơn. Nó mang cái tính chất là kiểu nó tinh tế hơn. Kể cả dòng nhạc nó cũng sẽ khác nè. Họ sẽ yêu cầu rất là cao về dịch vụ của phòng private. Chị nghĩ cái việc mà mấy bạn tập thả tạ có gây ảnh hưởng đến môi trường tập luyện xung quanh không? Thật ra là có, mà cũng ảnh hưởng rất là nhiều đối với, đặc biệt là đối với phụ nữ tụi mình. Kiểu như mình thực hiện xong một set rồi, wow rất là tuyệt rồi, và cắt đùng đó vậy đi, đó vậy đó. Là mấy bạn ở ngoài là mấy bạn nghĩ là làm vậy là ngầu. Nhưng mà chắc là mấy bạn không biết được là mọi người xung quanh sẽ giật mình hay là sẽ như thế nào. Tiếp theo, ekip sẽ thử đo mức âm thanh khi thả tạ ở hai phân khúc phòng gym. Nhưng trước tiên, nếu bạn chưa rõ âm thanh thả tạ nó sẽ gây ra cảm giác gì thì chúng mình có một trải nghiệm dành cho bạn như sau. Hãy tập trung lắng nghe bài nhạc này và theo dõi biểu đồ âm thanh trên khung hình. Bạn đang cảm thấy như thế nào? Thấy khó chịu, thấy bị cắt ngang sự tập trung hay một cảm giác không thoải mái nào đó? Nó chính là trải nghiệm của việc thả tạ lớn gây ra trong phòng gym. Theo thông tin của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh (HCDC) thì tiếng ồn lớn có thể gây ra căng thẳng thần kinh, tăng huyết áp, mất ngủ và các vấn đề khác đi kèm. Giống như khi bạn nghe âm thanh của còi hụ xe ưu tiên, tiếng máy khoan công nghiệp, tiếng hét lớn, bạn sẽ có cảm giác căng thẳng thần kinh và bồn chồn. Ekip sẽ dùng thang đo âm thanh decibel để đo tiếng thả tạ trong video này. Chúng mình sẽ gọi tắt là dB. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mức độ tiếng ồn có thể chấp nhận được là 65 dB, với tiếng động in ỏi là cỡ 80 dB, còn bắt đầu có cảm giác nhức tai, khó chịu là khoảng 90 dB. Vậy với mức độ an toàn dưới 80 dB thì tiếng thả tạ sẽ gây ra âm thanh bao nhiêu dB? Bình thường á là em dạy khách á, khách quen có thả tạ đùng đùng, cũng có một vài khách sẽ thả tạ, nhưng mà cũng sẽ có một vài khách sẽ không thả. Trong lúc tập thì sẽ tùy theo bộ môn mà em tập thì sẽ có lúc thả và có lúc không thả tạ. Mỗi lần mà khách em thả tạ hoặc là em thả tạ, em có biết là mỗi lần đó thì cái âm thanh nó sẽ là tầm bao nhiêu mức decibel không? Dạ em không biết nhưng mà chắc là ồn. Thì giờ mình thử coi. Dạ. Em cứ tập thoải mái như cái lúc bình thường em tập. Dạ. Để chị đo thử coi là bình thường là em phải tạo ra bao nhiêu tiếng ồn. Ok. Đố em có một cái dự đoán con số nào không? Chắc tầm 5-10 gì đó. 50. Trên đây này nó sẽ có là xanh, vàng với đỏ, là em đã bị một điểm chú ý rồi đó. Ok. Bây giờ mình sẽ thử qua bên cái couple coi thử coi nó có khác cái gì không ha. Dạ. Nói chung là chị đứng đây chị phải bịt cửa tay lại, tại vì nó rất là vang, nó rất là, nói chung là buốt cái tay óc luôn. Thật ra thì trong cả hai bài, nếu như mà mình tập ở trong phòng gym á, thật sự là nó sẽ bị ồn. Và nó sẽ hơi không có tôn trọng những cái người tập xung quanh lắm. Trước giờ em có nghĩ là mình thả tạ vậy mà nó ồn đến mức như vậy không? Dạ cũng không nghĩ tới. Để hơi cao. Sau 2 lần đo ở phòng private gym thì cả 2 lần đều cho kết quả vượt mức âm thanh an toàn được cho phép. Trong không gian nhỏ và yên tĩnh của phòng private gym thì âm thanh thả tạ khiến cho ekip cảm thấy chói tai và có phần nhức đầu nhẹ. Ở phần tiếp theo, ekip sẽ thả tạ ở phòng commercial gym, nơi có đông người tập, để hỏi xem cảm nghĩ của họ như thế nào và nó gây ra tiếng ồn bao nhiêu
WDP. Đây là 1991 Fitness Entertainment, thương hiệu truyền thông giải trí thực tế đầu tiên trong ngành fitness dành cho các đối tác muốn hợp tác quảng bá trong nội dung. Ekip chúng mình sẽ để thông tin bên dưới. Nếu bạn thấy nội dung này hay, hãy bấm đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho ekip sản xuất nhiều nội dung về fitness hơn. Phòng của mình á, chị có bao giờ gặp tình huống là khách hàng của chị thả tạ đùng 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 chứ? Khách hàng của chị á cũng toàn là đối tượng là nữ thôi, và mấy bạn thả tạ cũng rất là nhẹ nhàng, mấy bạn hướng nội cũng rất là dễ thương. Đương nhiên là lâu lâu cũng sẽ có một vài trường hợp, ví dụ như là những cái bài deadlift hay là những cái bài mà cần phải tăng tiếng tạ nặng đi. Nhưng mà trước đó là mình có ra mình nhắc nhở nhẹ không chị? Thôi nhắc nhở nhẹ, tinh tế với mấy bạn. Phòng Commercial Gym sẽ xảy ra việc thả tạ nhiều hơn Private Gym vì đây là môi trường tập luyện công cộng nên sẽ khó tránh khỏi các tình huống thả tạ. Đây cũng là vấn đề nan giải của các phòng Commercial vì vấn đề nhạy cảm khi phải nhắc nhở khách hàng. Tuy nhiên, việc thả tạ này nó đến từ đâu? Theo kinh nghiệm hoạt động và tập luyện của ekip trong lĩnh vực fitness, hành động này đa số đến từ những người mới tập gym nên chưa hiểu rõ về văn hóa phòng tập. Họ sẽ nghĩ việc thả tạ này là một hành động bình thường. Thậm chí có một số người coi việc thả tạ để chứng minh mình tập nặng, tạo động lực cho bản thân. Nhưng thực tế thì những người xung quanh không nghĩ như vậy. Ngay bây giờ, ekip sẽ thử thả tạ mạnh để xem các gymer đó nghĩ thế nào và chúng mình cũng sẽ làm rõ vấn đề này ở phần cuối video. Hồi nãy á, trong lúc mà em đang tập á, chị thả tạ cái đùng như vậy em có cảm xúc gì không? Cũng chỉ hơi giật mình thôi, hốt hoảng. Nói chung là thấy cũng kiểu một cái tiếng gì mà to vậy. Chị lỡ tay chị thả tạ như vậy thì em có cảm xúc như thế nào? Thì thực sự thì em có cảm giác nó hơi khó chịu nha. Tại vì á, nhưng mà mình đang tập á, những người khác người đang tập mà khi mà chị thả như vậy á sẽ làm người ta rất tập trung. Chị tập máy không nói, những người mà như mà người ta tập tạ đơn có khi là rớt vào chân người ta. Theo anh đó nha, khi các bạn thả tạ như vậy là lý do các bạn thả là gì? Mấy bạn chưa có biết văn hóa tập luyện như thế nào, các bạn cứ bước tạ đùng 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 đùng. Hồi xưa anh cũng vậy mà anh biết. Nhưng mà sau này mình biết rồi, mình có cái văn hóa tập luyện riêng thì mình không có làm như vậy, nó hơi bất lịch sự so với những người xung quanh. Cũng có thể gây chấn thương đó nha, nếu mà nặng quá bị buông tay lố đà. Hồi xưa anh cũng bị chấn thương luôn rồi. Cộng đồng gymer vốn tranh cãi giữa việc thả tạ lớn để chứng tỏ cái tôi và thả tạ vì tập tới ngưỡng thất bại. Đầu tiên chúng ta cần phải thừa nhận rằng trong bất kỳ trường hợp nào thì việc thả tạ mạnh cũng sẽ gây ảnh hưởng tới những người xung quanh và tạo ra tiếng ồn gây hại theo thang đo DP. Do đó dù là trường hợp nào thì cũng cần hạn chế tối đa việc này. Việc cho dù bạn có thâm niên tập luyện bao lâu cũng không nên lấy phương pháp tập luyện của cá nhân ra để chứng minh việc thả tạ thường xuyên là phù hợp. Nếu đôi khi bạn vượt ngưỡng thất bại và cần phải thả tạ để tránh chấn thương thì việc này vẫn có thể phù hợp để đảm bảo an toàn. Ví dụ như là một khách nào đó đang tập nặng rồi nghe cái đùng một phát người ta giật mình hay gì đó thì sẽ làm người ta bị... Đúng rồi, người ta bị phân tâm và người ta có thể sẽ rất là khó chịu vì người ta đang rất là tập trung vào trong cái buổi tập đó. Môi trường tập gym chắc chắn sẽ tạo ra tiếng ồn của tạ. Tuy nhiên điều ekip muốn chia sẻ ở video này là hành động thả tạ lớn không có kiểm soát, nghĩa là gần đến điểm kết thúc của bài tập đó, bạn gần như thả tạ tự do. Hy vọng qua video này chúng ta sẽ có một môi trường tập luyện văn minh và có trách nhiệm. Bạn đã từng gặp trường hợp nào thả tạ gây khó chịu hay không? Hãy để lại bình luận bên dưới để chúng ta cùng trao đổi.